các chị ơi. Này cần em mà chị này dễ gì thế? Có mà. Chị lấy trên này này, còn thấy cái thử chọn cho. Đọc cái từ bắn bông lấy mấy quả nữa ở nhà vẫn còn mấy quả cam vinh kia. Thấy chưa rồi? Cam ý à? Ở đây bay đây. Thật mà, chị ăn đôi cắt chọn cả đen nó không ngon đâu. Quả nhãn nhãn ấy thì nó mọng mọng lắm. Quả xấu thì nó ít nước, quả đẹp thì nó nhiều nước. Đấy. Cái gì cô giá của nó. 2 cân rồi gì? Em giá cao của em. Hai cân đồng một. Ôi giời, bốc hơi bị thừa. Mày lấy bao nhiêu chị đã? Không bay với, chạy đi nào đấy. 3 cân.
Không có tiền lẻ. Mày đưa chị 10.000 đây. Đấy, đúng có cái này ăn vào như sao không? Mình phải lấy mỗi chục một quả. Nó cần cân nhỉ? Cân. Cam gì? Cam đi anh ơi, cam đi. Cam ngon mà ngon. Ngon, cam ngon. Mua bao nhiêu? Cân à? 5.000 7.000. Đây, anh không chọn à? Để em chọn thù à? Đó. Cam ở trên Trung Hà. Của anh 10.000. Nhá. À. Mua đi, cho 5.000. Giá rẻ hơn đi. Chắc chưa? Đấy, chịu 2 cân luôn. Có 2 cân rồi nhỉ? Cân rưỡi khỏi đàn. Khô nước rồi. Có đây rồi anh ơi. Của anh 20 gì đấy. Xin nhá. Ơi ăn cam đi. Rồi, bán 2 cân mà. 10.000 cam à? Cam chị ơi, 1 cân 5.000 không chị ạ? Đây, không quýt à? Có quýt. Cam cân 5.000 á. Vâng. Đấy, được cân rưỡi thôi.
5 cân hay là gì? Em có gọi điện cho nhé. Vâng, cứ lấy đi. Ở dưới đi. Cái cằm bì đó. Kệ rồi. Chung à. Nháp biết chọn đâu. Chung muốn chọn ra mà chọn. Bao nhiêu cân? 6 cân à? Nó bảo 6 cân cũng được mà. 6 cân thì em tách ra. Nó bảo là 6 cân. Nó không chuẩn đấy. Nó không chuẩn. Một số một tí. Thì mình cứ cho một phòng 1 cân nữa cho nhanh. 2 túi xong. Tính tiền 30.000 xong. Hết. Cho nó cũng lấy cho con nó ăn đây. Không, nó mang đi ra ngoài với nồi đấy. Ngoài mới chả nồi. Đi nha. Đây bên này nó còn. Ủa? Biết rồi. Giờ em lấy về để trứng về. Cam thì cân 5.000 thôi. Và 3 cân 5.000. Ôn nhá. Đấy cũng là một ý là hết rồi. Mới là lúa cả được ra. Thì có làm rồi. Đây cả một khúc của túi đây đó. Hết rồi. 2 cân thôi. Lên, cũng hết sạch lên. Hết rồi. Hết rồi. Mình chờ hỏi hết mình lấy quả xấu. Mình quả xấu ăn quả rẻ. Hết rồi hết. Các bạn nhà lấy quả đẹp quả lại cho xấu ít mấy quả xấu. Để phải chọn. 2.000 một tí. Để xấu lấy quả túi đổ vào thùng rồi. Gì mà chọn vậy? Đây ra ngoài. Có 5 quả nữa. Alo lấy về 2 ngày. Chịu em ở con hết. Phải là trứng gà ấy. 3 cân. 3 cân. 2 cân. Ăn ít rồi chứ. Đi lên đấy. Số cái này à? 2 cân 1 thì 2 cân. Xin nhá. Cái này thì 1 cân. 5.000. Hết càng thích. Thêm còn là hơi bé một xíu. Em xin nhá. Còn chưa đủ 2 cân hay sao? Còn nước. Ồ. Có mà hết mọi người 1.000 đâu, 10.000 đó. Có thằng 5.000 được như là 2 cân mà 2 cân. Đây quả xấu lên. Ra đây cái quả lệch sang bên kia rồi. Này nó không có con nước đâu mà. Đấy, cái này chỉ cho nó 2.000 là đưa bà 1.000 đây. Đấy, quả đấy Không có nước mà. có nước đâu. Đây là không đến 1 cân. Hay thế nhỉ em. Đây, Đấy, lấy con rồi. mấy trời nó lấy đẹp nè, em nên cho nó đẹp nè. Lấy gì lấy hết. Nhà bán cho quả đẹp ấy. Kia nhẹ đi lấy cuốn vậy. Đấy, lúc đầu nó đẹp như thế cơ mà. Mày lấy túi kia thì chắc nó đẹp. Còn cái này mang cho chị. Chị đi cắt sơn này. Đây, đuổi. Lấy cân lạc nào không? Cũng là nhà em có lạc. Có nè. Có họ ăn rồi. Cho nó vào cái túi xanh. 2 cân. 7.000. Ôi, hết cam rồi. Hết nhẹ càng tốt. Mai lấy nhiều nữa. Hết rồi. Nhà hay là Tết. Hết thật mà. Bánh kem.